Cứ đến tháng Chạp, ở miền Tây quê mình, nhà nhà rộn ràng chuẩn bị làm đồ để đón Tết, với niềm vui và hy vọng một năm sung túc đủ đầy. Nhớ hồi nhỏ, mình thường cùng bà nội chờ đợi những ngày này. Bà thường nói, Tết không chỉ là thời gian để ăn ngon mà còn là dịp để gia đình sum vầy. Đầu tháng Chạp, mọi người khui mương, tác đìa, bắt cá lóc, cá sặc để làm khô. Đến rằm tháng Chạp, lại tráng bánh tráng, làm lạp xưởng, mứt cà, mứt bí, những món ăn mang đậm hương vị Tết khiến lòng người thêm háo hức. Qua 2 tháng Chạp, những món bì, món chả cho ngày Tết đã bắt đầu xuất hiện. Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn khám phá một phiên bản bì đặc biệt, không chỉ ngon mà còn mang lại một cảm giác mới mẻ. Món bì này không giống như món bì thông thường. Thay vì gói lá như cách truyền thống, hôm nay mình sẽ chế biến theo một kiểu khác, nhanh chóng và dễ ăn. Bạn có thể gọi món này là bì hay chả, tùy theo vùng miền, nhưng chắc chắn rằng hương vị sẽ khiến bạn phải ghi nhớ. Nguyên liệu chính cho món bì này chỉ có 3 loại: da heo, nạc heo và bọng đái heo. Nghe có vẻ lạ lẫm, nhưng đừng vội ngần ngại. Bọng đái sau khi được sơ chế kỹ lưỡng với muối hột và chanh sẽ trở nên sạch sẽ và thơm ngon đến bất ngờ, giống như một bí quyết gia trì mà ít ai biết. Da heo sau khi được cạo rửa sạch, mình cuộn lại và buộc dây để khi luộc không bị biến dạng. Mình cho mấy cuộn da heo đã buộc chặt vô nồi nước, luộc cho chín mềm, cho thêm vài lát gừng với mấy củ hành tím, thêm chén nhỏ nước giấm để da heo của mình được trắng, thơm ngon hơn. Mình để lửa cháy liu riu cho da mềm thiệt mềm. Mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu khác như ớt, hành tím và nấm mèo. Những nguyên liệu này không chỉ làm tăng thêm hương vị mà còn giúp cho món ăn thêm phần hấp dẫn. Mỗi lần cắt hành, mình lại nhớ đến hình ảnh bà nội đứng bên bếp, vừa làm vừa chỉ cho mình cách cắt hành để không bị cay mắt. Khi nồi nước luộc gần cạn, da heo cũng đã mềm, mình vớt ra và cho vô thau nước lạnh. Món bì này đặc biệt ở chỗ chỉ có phần da được luộc, còn nạc heo thì không cần luộc. Da heo mình lạng bỏ phần mỡ, giữ lại phần da và cắt thành miếng thật mỏng. Đây chính là công đoạn cầu kỳ nhất. Thịt nạc heo cũng được lạng bỏ hết phần gân bên ngoài, chỉ giữ lại phần nạc và cắt thành miếng mỏng. Sau khi sắc thịt và da heo xong, tất cả sẽ được trộn đều với gia vị, muối, đường, bột ngọt, hành phi, ớt, nấm mèo và cuối cùng là tiêu. Trộn đều để da và thịt thấm đều gia vị. Hương thơm của gia vị hòa quyện với phần thịt và da sẽ mang đến cho chiếc bì một mùi thơm vô cùng đặc trưng, khiến ai nấy đều phải thèm thuồng. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, mình sẽ dồn hỗn hợp này vào bọng heo đã được làm sạch. Mình dồn cho đầy luôn cái bọng, dồn thật chặt tay để khi hấp lên bì sẽ dẻ và ngon hơn. Cái bọng này ở dưới thì lớn, phần miệng bên trên thì nhỏ, nên buộc miệng bọng bì cũng hơi khó. Mình sẽ dùng cách đặc biệt để cột cái bọng bì này. Mình lấy tăm, xỏ từ miệng này qua bên miệng kia của cái bọng, xỏ 5 đến 6 cây tăm cho giáp cái miệng của bọng bì, rồi lấy sợi dây buộc chặt lại. Dùng cách này đảm bảo sợi dây buộc chắc chắn, không bị xúc trong quá trình hấp. Nhìn nó giống như một cái trứng khổng lồ vậy đó. Buộc chặt dây rồi, mình dùng tăm ghim nhiều lỗ nhỏ trên bọng bì để khi hấp nó không bị nứt hay nổ. Lấy miếng vải bọc cho kỹ cái bọng bì này lại, quấn thật chặt trước khi đem đi hấp để cục bọng bì của mình hấp xong vẫn giữ nguyên hình dạng, không bị rách da bên ngoài. Mình để bì vô xưởng hấp khoảng 1 tiếng đồng hồ, hấp lâu thì bì sẽ dẻ và ngon hơn. Khi
vị chín, mùi thơm lan tỏa khắp nhà khiến ai cũng phải xao xuyến. Mình cảm thấy như cả không gian Tết ùa về, trong lòng cũng thấy nao nao. Gỡ lấy cục bột bì ra để cho nguội. Sau khi nguội, phần bì bên trong sẽ giã lại, ăn mới ngon. Bì này có thể ăn không, cuốn bánh tráng hay làm bún bì ăn kèm với rau sống và dưa chua, tất cả đều tuyệt hảo. Hôm nay mình làm bún bì cho cả nhà ăn. Để tăng thêm phần hấp dẫn, mình cũng chuẩn bị một dĩa rau củ xào nhẹ nhàng. Chỉ cần xào rau củ với tỏi cho thơm là đủ. Sau khi để nguội, mình cắt bì thành những miếng mỏng, lộ ra lớp da bên ngoài mềm mại. Bên trong là phần thịt nạc, tiêu, ớt và nấm mèo xen kẽ nhau, tạo nên những đường hoa văn vô cùng hấp dẫn. Món bì này ăn không thì chấm với muối tiêu chanh, ăn bún bì thì kèm với rau sống và dưa chua, ăn kiểu nào cũng bắt cả. Rang thêm đậu phộng để ăn kèm với bún bì cho ngon. Có đậu phộng vô sẽ bùi bùi thơm thơm, thêm phần hấp dẫn. Đặc biệt ăn cùng với dưa chua. Món này giòn giòn chua chua, ăn kèm giúp tăng thêm hương vị lại không bị ngán. Góp phần làm nên thành công cho món bún bì này thì không thể nào không nhắc đến nước mắm tỏi ớt chua cay, được làm từ những con cá cơm tươi ngon, sẽ là một điểm nhấn không thể thiếu. Nước mắm cá cơm này mình ủ và nấu theo phương pháp truyền thống xưa kia, bà ngoại mình truyền lại. Nước mắm thơm ngon, đậm đà, rất tuyệt vời. Đầy đủ hết rồi, mình mời cả nhà dùng món bún bì với gia đình mình nghe. Món bì này không chỉ đơn thuần là thực phẩm, mà còn là một phần hương vị Tết truyền thống cho gia đình. Nhìn thấy bì là thấy Tết trong lòng. Và các bạn có những kỷ niệm nào gắn liền với món ăn này không? Hãy cùng chia sẻ nha. Chúc các bạn có những giây phút thư giãn thật sự thoải mái bên gia đình. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những món ngon tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại.